Xin chào các bạn. Trong cuộc sống, ai cũng cần một chút may mắn. Có khi nó giúp ta đổi đời và có khi nó cứu mạng ta trong gang tấc. Như hai nhân viên sở thú này, chỉ một giây chậm trễ thôi là đã bị con khỉ gorilla khổng lồ nổi điên rượt đến nguy hiểm tính mạng. May mắn thay, họ chạy kịp. Hay cặp vợ chồng này đang dắt chó đi dạo thì bất ngờ một cây lớn đổ ập xuống. Vậy mà bằng cách nào đó họ thoát nạn hoàn toàn, không một vết xước. Đó chỉ là vài trong số khoảnh khắc thoát chết trong gang tấc mà khoa học khó lòng lý giải. Hôm nay, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá những tình huống may mắn khó tin nhất như được ông bà gánh, được camera vô tình ghi lại nhé. Chiếc cầu bị bão phá hỏng, nhưng chàng trai không hề hay biết. Và thế là tài xế xe container vẫn đi. Nhưng bằng cách thần kỳ nào đó, chàng trai vẫn dừng lại được. Và bạn thấy rồi đó, phần lớn chiếc xe đã gần như rơi xuống cầu. Xem video này, bạn tin vào ông bà đỡ không? Khách du lịch trong clip may mắn cũng như vừa nếm trải món ăn vượt ẩu, khiến họ hết hồn. May mắn tài xế đã xử lý tuyệt vời, tránh điều đáng tiếc xảy ra. Cậu bé tự dưng lao ra đường, khiến người đàn ông đứng gần đó phải hốt hoảng. Nhưng thật may mắn, cậu bé đã dừng lại đúng lúc. Hai chàng trai đang cố gắng phá dỡ bức tường, nhưng chẳng may nó lại ngã theo hướng không mong muốn. May mắn họ đã thoát được tai nạn trong gang tấc. Video được quay lại tại Việt Nam. Người phụ nữ bị đứt dây buộc tóc và vào nhà tìm dây buộc tóc khác. Và thật sự may mắn khi người xem chứng kiến những chuyện xảy ra sau đó. Trời bỗng nổi gió và xô đổ cây cối cũng như mái tôn. Cô gái gặp lại người yêu sau thời gian dài xa cách. Cặp đôi trong video đã có màn tái ngộ lãng mạn nhưng hơi lỗi. Rất may mắn, hai người đều ổn và không có bất kỳ đau đớn nào. Sau đó, họ cũng trao nhau cái ôm nồng nàn. Hình ảnh ghi được tại một quán nhậu cho thấy thanh niên áo đen đi vào bàn, chuẩn bị ghế ngồi đâu vào đấy. Nhưng chưa kịp ngồi thì bị người đàn ông mặc áo xanh ngồi bàn bên cạnh lỡ tay kéo mất, khiến anh chàng phải ngã chỏng vó khi ngồi. Tình huống cực kỳ may mắn cho anh áo xanh, bởi nếu anh áo đen tánh nóng thì mọi chuyện đã cực kỳ phức tạp. Hẳn là ông bà tổ tiên bọn trẻ đã phải gánh còng lưng nên mới khiến các bé đều cúi người xuống và may mắn tránh được cú đập cực mạnh của cô bé. Camera hành trình của chiếc xe ô tô đã quay được. Ô tô đang đi bên vách núi, vừa vượt qua một chiếc xe ba gác. Tài xế đã có linh cảm và đã dừng lại, cho xe lùi lại và tránh được kiếp nạn. Chiếc máy cưa gặp sự cố, khiến một nửa lưỡi cưa bị gãy và bắn lên mặt người đàn ông. May mắn là ông ấy có đội chiếc nón bảo hộ khi làm việc và lưỡi cưa đã dừng lại khi đến gần mắt.
Hình ảnh được chia sẻ từ người lái mô tô. Trong lúc đang di chuyển thì chiếc container bất ngờ ngã ra phía đường. Nhưng có lẽ nhờ ông bà độ nên chiếc mô tô đã kịp thời tránh được. Vì mãi chơi, đứa con bất ngờ ngã chuối ra phía cầu thang. Trong tình huống ngàn cân treo sợi tóc, người mẹ đã nhanh chóng chạy đến, nắm được chân của đứa con, giành lại mạng sống cậu bé từ tay tử thần. Cậu bé thật may mắn khi có một bà mẹ siêu nhân tuyệt vời đúng không nào? Nếu bạn có con nhỏ, các bạn nên trông giữ cẩn thận nhé. Chiếc ô tô bị mất thắng và đã lao xuống gara xe. Khi mọi nỗ lực của các nhân viên đã không thể dừng xe, thì bằng cách nào đó, xe ô tô đã dừng lại trước lưỡi hái tử thần, giúp xe không có trầy xước và người trong xe cũng đã an toàn. Khi máng chườm của cô bé gặp vấn đề, người mẹ đã nhanh chóng ôm nó về phía mình, bảo vệ sự an toàn của cô bé. Điều này chỉ có thể giải thích được rằng người mẹ này chính là thần may mắn của cô bé. Sau phát súng bắn chính xác mục tiêu, thanh niên trong đoạn video và cả người cầm máy quay đều phải hoảng hồn khi vụ nổ là một hòn đá bay thẳng đến vị trí của họ. Nhưng rất may, mọi người đều không sao. Tưởng rằng đã thất bại trong màn gắp gấu bông, nhưng khi tay gắp kéo lên, tất cả đều té ngửa. Khi nó thật sự gắp được một con gấu bông, điều này chỉ có thể giải thích là vận may của ông ấy nhiều hơn chúng ta vẫn tưởng. Trời, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Cảnh tượng này hẳn sẽ khiến nhiều bạn phải nín thở và không muốn người nhân viên sẽ không bị sao. Mà nhờ ông bà đỡ nên anh ta đúng là không sao thật. Công việc chân tay luôn mang đến những rủi ro bất ngờ. Người đàn ông trong clip này cũng vậy, nhưng may mắn là trong tình huống này, đất đã không chôn lấp anh ta. Chắc là cậu bé này kiếp trước đã giải cứu thế giới, nên kiếp này mới được trời độ hóa giữ thành lành. Băng qua đường trong lúc một chiếc ô tô đang lao đến. Nhưng may mắn lúc này, người công nhân vệ sinh đã kịp thời cứu cậu bé thoát hiểm trong gang tấc. Đây hẳn là cô gái may mắn nhất thế gian đúng không nào các bạn? Vì không cần phải chụp hoa cưới mà vẫn trở thành cô dâu. Trong bất kỳ bộ môn thể thao nào cũng đều có sự nguy hiểm riêng của nó. Quan trọng là bạn có đủ may mắn để giúp mình an toàn, như cô gái và thanh niên trong đoạn clip này. Dưới sự giúp đỡ của hai người đàn ông, người phụ nữ đi xe lăn cuối cùng cũng an toàn. Sau màn trượt lên thang cuốn khiến ai cũng phải thót tim. Vừa đi bộ vừa bấm điện thoại, chàng trai dường như không biết thần chết vừa lướt qua mình. Thực hiện tình huống thử thách trong đấu vật, cô gái này hoàn toàn không biết rằng mình vừa dạo một vòng quỷ môn quan trở về. Bởi chỉ cần sai sót trong thao tác của người đàn ông, theo bạn điều gì sẽ xảy ra? Theo bạn, màn bỏ xe cứu người của người đàn ông trong video này là do may mắn hay bản lĩnh? Comment câu trả lời nhé!
Hẳn là tổ tiên của người đi xe mô tô đã phải hụt cả hơi để đẩy chiếc xe tải không cho nó tiếp tục tuột dốc. Nếu không thì không biết cả người và chiếc mô tô sẽ ra sao. Nhìn vào hình ảnh này, hẳn như bạn đang nghĩ là sẽ có một vụ tai nạn xảy ra giữa xe container và xe lửa. Tuy nhiên tất cả vẫn bình yên. Theo bạn, đây là do thần may mắn phù hộ hay tài xế container chính là tay lái lụa? Vướng phải chướng ngại vật phía trên đã làm cho thùng xe tải rơi cả ra. Nhưng điều may mắn ở đây là đầu xe tải và những người ngồi trên đó vẫn an toàn. Không hiểu sao, đường rộng không đi mà thanh niên mặc áo đen lại chọn ngay miệng cống để bước lên. Kết quả của việc ham hố chính là lọt hố. Nhưng may mắn là nhờ hai người bạn giúp đỡ nên mọi chuyện vẫn ổn. Khuyến cáo các bạn là không nên bắt chước hành động chụp ví tiền của thanh niên trong đoạn clip này. Bởi không chắc các bạn có đủ may mắn như anh chàng khi chiếc ví vẫn còn nằm ở trên bờ. Sau khi xem video, tình huống may mắn nào làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!